Tư Thần, sao cậu lại chạy đến Châu Gia Trang thế này? Tôi muốn làm chút buôn bán nhỏ mà. Định hợp tác với đại đội Châu Gia Trang mở xưởng may đấy. Cậu đúng là có ý tưởng hay đấy. Giỏi lắm, Vân Phong. Tư Thần là người thật thà. Hai người thử hợp tác xem sao nhé. Cảm ơn anh Châu. Mọi người còn việc gì nữa không? Tôi không làm phiền chứ? Không phiền đâu. Việc xong xuôi rồi, đang định về đây. Mọi người cứ nói chuyện, anh Châu đi cẩn thận nhé. Tư Thần à, mình đến đại đội bàn thêm chút đi. Xem cụ thể hợp tác thế nào cho ổn. Hôm nay phải chốt xong việc này luôn. Tôi chạy đi chạy lại 3 lần rồi đấy. Được rồi, hôm nay nhất định phải có kết quả. À, anh Châu thân với cậu lắm hả? Tổ tiên anh ấy là người Châu Gia Trang. Dù 4 đời gần đây không sống ở Châu Gia Trang nữa, nhưng nhà họ Châu luôn nhớ cội nguồn, vẫn luôn ghi nhớ quê hương mình. Lần này Châu Tấn về Châu Gia Trang là để thăm mộ tổ. Ông cụ Châu đã lớn tuổi rồi. Mấy năm nay cứ ốm vặt liên miên. Ông nghe người ta nói nếu sửa mộ sẵn trước, có thể sống lâu hơn. Nên mới nhờ Châu Tấn đến chọn chỗ sửa mộ. Con đường chỗ họ vừa đứng, đi về phía đông một đoạn, chính là nơi có mộ tổ nhà họ Châu. Tư Thần nghe Châu Vân Phong nói vậy, trong lòng thầm thở phào nhẹ nhõm. May mà trước đây tôi đã đến 2 lần. Nếu không hôm nay Châu Tấn chắc sẽ nghĩ tôi cố tình đến đây để gặp và làm thân với anh ấy. Vừa vào văn phòng, tôi còn chưa kịp pha trà cho Châu Vân Phong, anh ấy đã nói ngay về 2 vấn đề cãi nhau mấy hôm trước và cách giải quyết anh ấy nghĩ ra mấy hôm nay. Chú chắc nói chuyện đầu tiên trước nhé. Chú muốn làm giám đốc xưởng là không được đâu. Về sản xuất quần áo, chú chẳng biết gì, làm giám đốc thế nào được. Nhưng tôi có thể để chú quản lý công nhân trong xưởng. Việc công nhân đi làm muộn về sớm, hay lúc làm việc có lười biếng không? Có cần trừ lương không? Rồi dịp lễ Tết phát phúc lợi. Tất cả đều giao cho chú quản lý. Đừng thấy việc nhỏ mà ít. Quản lý thật sự là rất tốn tâm sức đấy. Về chuyện hợp tác mở xưởng với đại đội khác, bí thư đại đội người ta đều là người đứng đầu. Đến chỗ tôi thì chẳng quản gì. Nói ra ngoài, quản lý công nhân hay sản xuất quần áo đều là quản lý người. Chú Châu dẫn dân làng no đủ mới là việc quan trọng nhất. Được, cứ thế mà quyết nhé. Sau này mấy chuyện này sẽ ghi vào hợp đồng. Còn lại 2 việc cuối thôi. Về chuyện xưởng sản xuất và ký túc xá, có vài người từ nơi khác đến. Chúng ta cần thuê nhà cho họ ở. Tôi đi xem mấy chỗ rồi, chẳng chỗ nào hợp cả. Tí nữa tôi sẽ xem ngay, giờ còn chuyện xưởng sản xuất. Xưởng sản xuất, ý Tư Thần là muốn thuê đất của đại đội, tự xây dựng. Còn Châu Vân Phong thì thấy, văn phòng đại đội hiện tại có tổng cộng 10 phòng. Dọn dẹp chút là đủ dùng rồi. Chẳng cần xây mới xưởng đâu. Hơn nữa, cá nhân thuê đất đại đội xây xưởng chưa từng có tiền lệ. Dù cậu muốn, lãnh đạo trên huyện cũng chưa chắc duyệt. Chú Châu, chuyện này tôi thật sự không có cách nào. Chúng ta đâu chỉ mua vài cái máy may. Theo kế hoạch của tôi, ít nhất cần 20 máy may công nghiệp mới đủ. Chú tự nhìn đi, văn phòng đại đội có tí chỗ thế này. Làm sao chứa nổi 20 máy may chứ? Tư Thần à, không phải tôi làm khó cậu. Ý tưởng của cậu là tốt. Nhưng cá nhân thuê đất đại đội xây xưởng, tôi nghe còn chưa từng nghe bao giờ. Huyện chắc chắn không đồng ý đâu. Chú Châu, chú đừng vội phản đối. Nếu tôi muốn thuê đất dụng tốt, huyện chắc chắn không cho. Vì đó là đất lương thực của đại đội. Nếu để tôi xây xưởng hết, đại đội sẽ giảm sản lượng. Chú thấy thế này được không? Mảnh đất hoang sau văn phòng đại đội ấy, chia cho tôi 1 phần để xây xưởng là được. Ý cậu là mảnh đất sau đó, chỗ trồng cả rừng đào. Mảnh đất đó hả? Tôi thấy dù có trồng đào thật, nhưng cây đào cứ nửa sống nửa chết, chẳng có dấu hiệu ra quả. Chắc là đất đai cằn cỗi quá, không hợp để trồng cây ăn quả. Tư Thần à, cậu biết vì sao lại trồng đào ở đó không? Ngày xưa ở Châu Gia Trang từng có một trận chiến. Hơn ngàn người đã chết, máu chảy thành sông luôn. Thảm lắm. Sau đó, quân lính gấp rút, không kịp dọn chiến trường, nên đào một hồ lớn dưới sườn đồi, trốn hết những người chết trận ở đó. Sở dĩ trồng cả rừng đào ở đó, vì chỗ ấy hay xảy ra mấy chuyện kỳ lạ. Cậu muốn xây xưởng ở đó,
Chẳng phải tự rước phiền phức sao? Còn có chuyện này nữa. Tư thần, tôi chẳng tin chuyện ma quỷ. Chuyện này đa phần là đồn thổi sai lệch. Nhưng tôi lại có một ý tưởng. Không chỉ giúp tôi thuê được rừng đào xây xưởng, mà còn giúp Châu Vân Phong ghi điểm tốt. Sau này việc gì anh ấy cũng sẽ nghe tôi. Chú Châu, chú không lo huyện không duyệt cho tôi sao? Tôi có kế hoạch này, chú xem ổn không? Không chỉ giúp tôi thuê được đất, mà còn giúp chú có được tiếng thơm. Ý gì thế? Nói mau xem nào. Cứ nói chúng ta hợp tác mở xưởng. Muốn xây kho ở đó. Khi đào móng kho, tìm thấy hài cốt các anh hùng. Để tưởng nhớ các anh hùng, đại đội Châu Gia Trang sẵn lòng xây một nghĩa trang anh hùng trên đỉnh núi. Chỉ cần việc này thành, việc tôi thuê rừng đào tự nhiên cũng sẽ thuận lợi. Sau này dân đại đội Châu Gia Trang kiếm được tiền nhờ xưởng may. Chú làm bí thư làng chắc chắn sẽ được tiếng tốt. Đúng thế, sao tôi không nghĩ ra cách này nhỉ? Xây nghĩa trang anh hùng. Chuyện rừng đào có khí lạ cũng tự tan biến. Anh hùng đều yêu dân. Làm sao lại gây hại dân chúng? Nếu khéo léo vận dụng thêm, nâng việc mượn danh anh hùng lên tầm cao, trở thành điển hình yêu nước, thì sau này tôi sẽ nổi tiếng khắp 10 dặm 8 làng. Càng nghĩ sâu, Châu Vân Phong càng phấn khích. Ai ngờ chỉ xây một nghĩa trang anh hùng lại mang đến bao nhiêu lợi ích cho đại đội Châu Gia Trang. Tư thần, cậu đúng là sinh viên đại học ở Kinh Thành. Đầu óc hơn hẳn đám già khú chúng tôi. Ý tưởng cũng nhiều. Về chi tiết, chú Châu cần nghĩ kỹ thêm. Xem báo cáo việc này thế nào. Chuyện này tôi sẽ lo. Cuối tuần sau cậu đến lần nữa. Tôi đoán sẽ có tiến triển, được chứ? Nếu có việc gì không giải quyết được, chú có thể đến Đại học Kinh Thành tìm tôi. Tôi sẽ giúp chú nghĩ cách. Ha ha, chuyện này quyết thế nhé. Tư thần và Diệp Tiểu Niên cùng đạp xe về nhà. Trên đường, Diệp Tiểu Niên hỏi ai sẽ làm giám đốc xưởng may. Dĩ nhiên là cậu. Tôi còn phải đi học. Không có thời gian ngày nào cũng chạy qua đây. Anh Tư thần, anh đừng dọa em. Em vụng thế này, làm giám đốc xưởng may sao nổi. Anh đừng trêu em nữa. Tôi nói cậu làm được, thì cậu làm được. Hồi mới học dùng máy may, cậu chẳng phải cũng nghĩ mình học không nổi sao? Nhưng sự thật thì sao? Từ lúc bắt đầu học đến khi thành thạo, chỉ có vài ngày. Quản lý xưởng may dễ hơn nhiều. So với học dùng máy may, cậu chỉ cần dạy công nhân trong xưởng cách sử dụng máy may, cách may quần áo là được. Hơn nữa, tôi sẽ tìm thêm vài thợ cắt may và công nhân lành nghề dùng máy may công nghiệp. Đến lúc đó, họ cũng sẽ giúp cậu một tay. Tư thần cũng biết Diệp Tiểu Niên còn quá trẻ, có thể không đủ sức trấn áp mọi người, nhưng trong thời gian ngắn, tìm một giám đốc xưởng may đủ năng lực không phải chuyện dễ. Hiện giờ, ai có chút bản lĩnh đều nhảy vào doanh nghiệp nhà nước. Ai thèm để mắt đến xưởng may hợp tác với đại đội chứ? Tạm thời chỉ có thể để Diệp Tiểu Niên giúp tôi trông coi hoạt động xưởng may. Còn thứ Bảy, Chủ nhật không có lớp, tôi sẽ ở đây. Anh Tư thần, em thật sự sợ làm hỏng việc của anh. Không sao, cậu cứ mạnh dạn làm đi. Nếu công nhân xưởng may không nghe lời cậu, cứ nói với Châu, Vân Phong, anh ấy chắc chắn sẽ giúp. Nói đến mức này rồi, Diệp Tiểu Niên đành miễn cưỡng đồng ý. Cậu đành cứng đầu nhận lời. Xưởng may bắt đầu có triển vọng. Tư thần không giấu Mộc Lan Chi. Về nhà, hai người bàn bạc, quyết định làm áo khoác dày. Áo khoác mùa đông giá chẳng rẻ đâu. Áo bông bình thường cũng phải 10 mấy 20 đồng. Áo da thì phải 30-40 đồng một cái. Nếu làm nhiều, sợ không tiêu thụ hết hàng. Làm ít, khách hàng lại không ưng. Còn cố tình ép giá chúng ta. Tiền mặt tôi có, đủ để làm vài ngàn, thậm chí cả chục ngàn áo khoác dày. Giờ quan trọng nhất là kiểu dáng. Chỉ có kiểu dáng thu hút, chúng ta mới tạo được tiếng vang. Nhưng tôi chỉ là sinh viên y khoa. Bảo tôi làm cái gì nổi bật, thật sự khó quá. Còn có tôi đây mà. Tôi sẽ cùng chị nghĩ ý tưởng, cùng thiết kế áo khoác mới. Là người từng trải, Tư thần, kiến thức dĩ nhiên hơn Mộc Lan Chi. Hai người chỉ mất nửa ngày đã thiết kế được 2 màu áo nữ.
Thử nghiệm trước xem sao, chỉ cần các nhà buôn phản hồi tốt. Sau này tôi sẽ mạnh dạn hơn. Vào tháng 10, nắng hè tan biến hẳn. Hãy không bận, Tư Thần sẽ dẫn Mộc Lan Chi và hai đứa sinh đôi đi dạo công viên. Hôm đó vừa bước ra cửa, đã thấy Diệp Tiểu Niên hớt hải, anh Tư Thần. Sáng nay Châu Văn Phong đến trường tìm anh. Nói rồi, Diệp Tiểu Niên đưa cho Tư Thần một phong thư. Thư nói chuyện rừng đào đã giải quyết xong. Từ hôm qua, đại đội Châu Gia Trang cùng người từ huyện xuống đã bắt đầu đào, dọn dẹp hố chôn ngàn người ở rừng đào. Bảo anh mấy hôm nay qua xem, bàn xem bước tiếp theo làm gì. Không ngờ Châu Văn Phong thật sự có bản lĩnh. Việc này không chờ được, chưa ăn xong chúng ta qua luôn. Tư Thần, anh đừng bận tâm đến em và bọn trẻ. Anh có việc thì cứ đi làm trước. Chẳng có gì quan trọng hơn anh và bọn trẻ đâu. Đi nào, mình đi dạo công viên thôi. Dạo công viên xong, về ăn cơm. Tư Thần dẫn Diệp Tiểu Niên đi thẳng đến Châu Gia Trang. Đi ngay đến văn phòng đại đội. Tư Thần, cậu đến rồi, bên tôi đã bắt đầu làm. Nhiều nhất 7-8 ngày là xong. Nhanh thế, đi nào. Chuyện cậu muốn thuê mảnh rừng đào cũng đã có triển vọng rồi.